Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Sắp tới Tết Đoan Ngọ mùng 5 tháng 5 thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh ú bá trạng, là một món bánh truyền thống của người Hoa. Bánh ú bá trạng thì cũng được làm từ nếp nè, đậu xanh. Những cái nguyên liệu thì Diễm thấy đa dạng hơn và cái cách mình pha nếp cũng khác tí xíu. Bánh ăn ngon và cách làm cũng không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh ú bá trạng với Diễm nha. Với công thức này thì Diễm sẽ dùng 1 kg nếp và 400g đậu xanh. Nếp thì tùy mình ha, mình có thể sử dụng nếp hạt dài hoặc là nếp hạt tròn đều được. Diễm thì hôm nay Diễm dùng nếp hạt tròn cho giống với cái bánh ú bá trạng truyền thống của người Hoa hơn. Bây giờ mình mang nếp và đậu xanh mình vo rửa cho thật là sạch. Sau khi vo rửa sạch rồi thì mình đi ngâm nếp nha. Thì tùy mình có thời gian nhiều hay ít Diễm thấy tiện nhất là mình nên ngâm qua đêm mình cho nước mát nha. Còn nếu mà mình ngâm 4 tiếng thì mình cho nước ấm ấm tay tí xíu. Đậu xanh cũng vậy nữa. Và cái thời gian ngâm dưới nước mát mình ngâm từ 8 cho tới 12 tiếng. Còn nếu mà mình ngâm nước ấm thì 4 tiếng là mình dùng được. Và nếu mà nhiệt độ nhà mình mà trên 30 độ C thì mình không nên ngâm quá lâu 12 tiếng nha. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị phần lá tre. Thì bánh ú bá trạng cái đặc biệt riêng của nó là sẽ gói bằng lá tre. Còn nếu mà mình không có thì mình phải gói bằng lá chuối thôi. Nhưng mà lá tre mới ra được cái hương vị của cái món bánh ú bá trạng. Cái này Diễm mua lá tre khô. Ở Na Uy thì không có phải qua bên Thụy Điển mua đó. Với công thức này mình làm được khoảng 20 cái bánh thì mình cần 80 cái lá tre. Nhưng mà Diễm thấy mình nên trừ hao mình nên chuẩn bị khoảng từ 100 cho tới 120 cái lá tre. Vì nó dễ bị rách đó. Và mình sẽ ngâm nước qua đêm nha. Còn nếu mà mình không ngâm nước qua đêm thì mình phải mang mình nấu lên để cho cái lá tre nó mềm dễ gói. Về thịt để cho vào bánh thì Diễm sử dụng 300g thịt ba rọi và Diễm cắt ra thành 20 miếng nha. Thì tùy mình thích ăn mỡ nhiều hay ít nhưng mà Diễm thấy cái thịt mà cho vào nhân mình nên có tí xíu mỡ thì cái nhân của mình nó không có bị khô. Ở đây Diễm có 15g hành lá và 10g gừng. Mình sẽ đập dập cái phần hành lá và gừng này để mình ướp vô thịt cho nó thơm hơn. Cách ướp thịt của người Hoa và người Việt hơi khác tí xíu. Người Hoa thường hay cho gừng vào đó, mà Diễm thấy làm cho cái thịt nó thơm. Diễm nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1/2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước tương và 1/2 muỗng canh hắc xì dầu. Nước tương và hắc xì dầu thì Diễm dùng cái hiệu của Ly Kum Ki. Sau đó mình trộn cho thịt thật là đều Mình có thể ướp thịt qua đêm ở trong tủ lạnh hoặc là ít nhất 2 tiếng thì mình để ở nhiệt độ phòng. Thịt này thì mình ướp lâu nó sẽ thấm gia vị nhiều rất là ngon. Tiếp theo mình sẽ đi ngâm nấm nha. Thì mình chuẩn bị khoảng 10 cái nấm hương Thì mỗi bánh khoảng nửa cái. Và mình cho nước vào mình ngâm. Cũng tùy loại nấm cái nấm này thì Diễm thấy mình ngâm rất là mau mềm. Thì khoảng 2 tiếng mình cho nước ấm ấm tay tí xíu thì mình ngâm nó nhanh hơn. Đây là đậu xanh và nếp mà Diễm đã ngâm qua đêm. Mình cầm đậu xanh lên mình thấy nó đã nở và nó thấm nước nè, căng mọng ra như vậy. Nếp cũng vậy, có thể mình bóp cái hạt nếp mình thấy nó mềm cũng được luôn. Bây giờ mình đổ nếp và đậu xanh này ra cho nó thiệt là ráo nước nha. Bánh này là bánh mặn, vì vậy nếp và đậu xanh mình cũng sẽ ướp gia vị cho nó đậm đà. Mình nên để cho nó thiệt là ráo nước thì Diễm thấy nó thấm muối và gia vị nhiều hơn. Để ở đây bây giờ mình bắt một cái chảo lên bếp. Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Để cho phần nếp thơm hơn thì mình có 2g hoa hồi, thì nó khoảng cỡ từ 5 cho tới 6 cái. Ở đây Diễm có thêm tiêu tứ xuyên, thì cái tiêu này Diễm mua trong tiệm Việt Đó, cái hạt tiêu nó như vậy. Nếu mà mình không có thì mình không cho, nhưng mà cho vào thì làm cho cái nếp của mình nó thơm hơn. Mình dùng 5g, 15g hành lá 10g gừng. Bật bếp lên mình sẽ chiên cho những cái nguyên liệu này nó thiệt là thơm. Mình có thể để lửa lớn, khi mà cái dầu nó sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình. Quan trọng là mình thấy cái mùi nó thiệt là thơm đó,
Mình thấy mùi thơm rồi thì mình nhắc khỏi bếp, mình đừng có làm cho nó bị cháy nha. Nhắc khỏi bếp thì Diễm đổ ra một cái rây để mình lấy cái dầu này mình ướp vào trong nếp. Dùng đũa đó mình ép nó ra nha, tại dầu có thể nó còn dính ở trong cái phần hành và gừng. Diễm nêm vào 2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh hắc xì dầu, và mình khuấy cho muối nó tan vào trong cái hỗn hợp hắc xì dầu và dầu. Nếp mình cho ra một cái thau lớn vậy Diễm lấy cái phần hỗn hợp dầu hắc xì dầu hồi nãy mình đã làm đó, mình cho vào. Mình sẽ trộn cho nếp nó thấm đều hết trong cái hỗn hợp gia vị này ha. Nếp mình ướp như vậy nó sẽ có mùi thơm và khi mà mình ăn nó rất là đậm đà. Sau khi trộn đều mình để cho nếp nó nghỉ 2 tiếng cho những cái gia vị nó thấm vào trong cái hạt nếp. Về đậu xanh sau khi để ráo Diễm cũng cho ra cái thau và mình nêm vào trong đậu xanh này 2 muỗng cà phê muối. Mình cũng xóc lên cho thật là đều, mình để cho nghỉ 2 tiếng như là nếp luôn. Và trong cái thời gian 2 tiếng thỉnh thoảng mình nên tới mình đảo đều nếp và đậu xanh lên để giúp cho những cái nguyên liệu nó thấm đều. Nếp Diễm thấy mình để tí xíu là giống như cái phần nước tương dầu nó đọng ở dưới, vì vậy Diễm hay xóc hoặc là mình dùng cái đồ trộn bột mình trộn lên. Về nhân thì mình sẽ có thêm trứng muối ha, thì Diễm có 10 cái lòng đỏ trứng muối. Tùy mình thích mình có thể dùng nguyên cái lòng đỏ, Diễm thì Diễm dùng phân nửa thôi. Và lòng đỏ trứng muối này là nó còn sống nha. Thêm một nguyên liệu nữa là tôm khô, thì một cái bánh mình cho khoảng cỡ từ 4 tới 5 con tôm khô, tùy cái con tôm khô của mình nó to hay là nó nhỏ. Nấm sau khi ngâm nở thì mình sẽ vắt cho thiệt là ráo nước, mình mang mình rửa thêm một lần nữa và mình cắt ra thành từng miếng nhỏ. Lá tre thì Diễm đã ngâm qua đêm và nó mềm như vậy. Mình sẽ cắt 2 đầu của cái lá tre và mình không cần phải lau khô, mình rửa lại cho sạch và mình cứ để như vậy nha. Về dây cột thì Diễm sử dụng dây cô tông, mình không có cần cắt trước dây, mình cứ để dính như vậy nè, khi nào mà mình cột xong thì mình mới cắt ra. Mỗi cái bánh thì mình cần 4 cái lá tre, mình nên lựa những cái lá nó có cái kích thước bằng nhau ha. Và mình sẽ lấy 2 lá ra để mình gói trước, 2 lá còn lại mình để qua một bên. Và lá tre nó có một cái mặt nhám và một cái mặt trơn, thì cái mặt nhám mình để ở bên ngoài ha, mặt trơn thì mình gói ở bên trong. 2 lá tre thì mình xếp nó chéo nhau hình chữ X ha, và mình dùng ngón cái đó mình định hình lại, mình xếp. Mình cứ nhìn Diễm làm nha, nhiều khi miêu tả thấy hơi khó. Đó. Và mình sẽ tạo cho nó hình cái chớp như vậy bên dưới. Sau đó mình sẽ dùng cái lòng bàn tay của mình mình giữ cái lá, hoặc mình cũng có thể giữ bằng ngón cái, nhưng mà Diễm thấy mình cứ dùng cái lòng bàn tay nè, mình giữ lại như vậy là được. Rồi bắt đầu mình cho nếp, tùy cái lá tre to hay nhỏ đó, Diễm thấy mình cho từ 1 cho tới 1,5 muỗng canh nếp Sau khi cho nếp thì mình sẽ cho đậu xanh thì khoảng 1 muỗng canh. Rồi mình cho thịt nè. Tiếp theo là lòng đỏ trứng muối. Và nấm thì mình cho khoảng từ 3 cho tới 4 miếng. Tôm khô cũng vậy, thì tôm khô như Diễm nói thì cái con tôm khô của mình to hay nhỏ. Đó, đây là cái phần nhân. Rồi mình lại múc thêm khoảng 1/2 muỗng canh đậu xanh và từ 1 cho tới 1,5 muỗng canh nếp. Sau đó mình sẽ gấp 2 cái mí lá lại, và Diễm lưu ý là mình không có nên chỉnh sửa gì hết ha. Cái này mình càng chỉnh thì nó lại càng khó, vì vậy mình cứ xếp lại thôi. Đó là như vậy. Và sau đó mình lấy thêm một cái lá tre, mình sẽ bít một cái đầu. Mình dùng tay mình tém nè, ở bên dưới nè, cho nó sát mí vào ha, và mình xếp lại. Bên đây cũng vậy luôn. Cách gói này thì mình không có dùng lá nhiều, vì vậy 4 cái lá mình lựa thì nó còn nguyên vẹn nha, đừng có lựa lá rách thì mình gói nó sẽ dễ bị bung lắm. Cái đầu bên đây mình cũng làm y như vậy luôn. Nhưng của bánh ú bá trạng này thì Diễm thấy phong phú lắm, mình có thể cho thêm hạt sen nè, hoặc là đậu phộng đều được. 2 cái mép lá này thì mình chịu khó mình miết cho nó khít vào nhau tí xíu ha.
Và mình đừng có chỉnh nhiều, sau khi cột dây á, thì mình hãy chỉnh lại, lật lên trở lại, và mình lấy cái tay đó mình giữ cái mí lá nè, và mình cột dây. Mình chừa ra một đoạn để chút nữa mình cột lại đó. Đó, dùng hai ngón tay mình giữ ha. Cột dây này thì Diễm thấy rất là dễ. Và mình cột 3 vòng nha, chặt chặt tay tí xíu. Sau 3 vòng rồi á, thì mình chéo nó qua để mình cột tiếp cái bên kia. Và mình cũng cột 3 vòng luôn. Sau khi cột xong á, thì mình cột gút lại ha, khoảng 2 nút á, là được. Và mình dùng kéo á, mình cắt cái dây đi. Vậy là mình đã gói xong rồi. Nếu mà mình chưa có quen tay thì mình thấy hơi khó, nhưng mà gói khoảng 4-5 cái thì Diễm thấy cũng dễ. Diễm thấy để gói cho dễ thì cái lá tre mình cũng không có nên nấu lâu quá, hoặc là mình ngâm nước quá lâu làm cho nó mềm thì cũng khó gói. Nó có một cái độ mềm vừa đủ thì mình dễ định hình nó hơn. Bây giờ mình đi nấu bánh ha. Hôm nay Diễm sẽ nấu bằng cái nồi Instant Pot, tức là cái nồi áp suất điện. Mình cho vài cái lá mình để ở dưới đế nồi, mình xếp bánh vào. Thì cái nồi của Diễm 6,5 lít Diễm chia ra Diễm nấu 2 lần. Mỗi lần là 10 cái bánh, và mình cho nước vào tới cái mực nước tối đa mà cái nồi nó cho phép. Mình lấy thêm vài cái lá tre mình đậy lên trên mặt bánh ha. Thì trong quá trình nấu lần thứ nhất Diễm chỉ nấu hoàn toàn bằng nước lạnh. Lần thứ hai thì Diễm cho thêm 1,5 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường vào trong cái nước nấu thì Diễm thấy cái bánh nấu chín nó đậm đà, nó ngon hơn. Thì tùy mình thích nha. Cho vào nồi thì mình đậy nắp lại, khóa van. Và mình sẽ dùng cái chức năng kho thịt nè, mix steel nè, mình để là high pressure và less, mình nấu trong vòng 50 phút ha. Trường hợp khi mà mình cho bánh vào trong nồi mình thấy bánh nó không có ngập trong nước, những cái bánh ở trên thì mình nên nấu 25 phút. Sau đó mình xả van, mình trở bánh và mình nấu thêm 25 phút nữa. Diễm thì Diễm nấu 50 phút luôn. Đây là bánh nó đã nấu xong và Diễm để cho nó nghỉ thêm 15 phút nữa. Sau 15 phút thì mình xả van ra. Mình xả van thì mình cẩn thận tí xíu ha. Như hồi nãy Diễm có nói nếu mà bánh nó không có ngập trong nước mà mình không có trở bánh thì cái phần nếp không có ngập trong nước nó sẽ giống như là bị sượng nha. Vì vậy mình nên lưu ý. Lấy bánh ra khỏi nồi mình chuẩn bị sẵn một cái thau nước lạnh sạch và mình rửa bánh lại, giúp cho cái bánh của mình để được lâu hơn. Mình không có cần ngâm lâu trong nước lạnh nhúng vào. Nếu mà mình thấy cái bánh nó dơ thì mình rửa nó tí xíu. Và mình để cho bánh nó thiệt là ráo nha. Đó, Diễm để ở đây. Bánh này mình có thể ăn liền cũng được. Ăn liền Diễm thấy ngon. Mà mình để sang ngày hôm sau cũng ngon luôn. Đây là bánh mà Diễm đã để cho nó nguội được 3 tiếng nè. Bây giờ mình mở ra thử. Bánh đạt là phần nếp nó dẻo mềm, bên trong cái nhân nó đậm đà, rất là thơm luôn. Bánh này nếu mà mình để ở nhiệt độ phòng thì được từ 2 cho tới 3 ngày. Nếu bảo quản lâu hơn mình nên cất vào trong tủ lạnh hoặc là tủ đông đá nha. Tủ đông đá mình để được 3 tháng. Khi ăn thì mình hâm nóng lại, ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh ú bá trạng. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.